Lần đầu BBC không biết cần những linh kiện gì, cân đối chi phí làm sao phù hợp với nhu cầu của mình thì đây là nơi BBC miễn phí giúp bạn giải quyết những vấn đề đó. Ở đây thì công cụ sẽ hiển thị đầy đủ các linh kiện mà một bộ PC cần có và nhiệm vụ của bạn lúc này chỉ cần chọn những cái linh kiện phù hợp vậy là xong. Trường hợp bạn cần tham khảo cấu hình thì hoàn toàn yên tâm bởi vì cái công cụ đã build sẵn các bộ PC từ văn phòng, gaming, creator ở mọi phân khúc giá. Kèm với đó là cái bảng điểm PC Max 10 giúp bạn có thể hình dung ra tổng thể hiệu năng của máy. Chưa hết nha, trường hợp mà bạn quá ưng cái cấu hình này và muốn lưu lại danh sách các linh kiện để có thể mua dần dần thì bạn chỉ cần nhấn vào đây. Vậy là đầy đủ thông tin các linh kiện. Với cái công cụ này thì anh em có thể tự cân đối chi phí, tự so sánh các cấu hình với nhau mà cái giao diện còn dễ sử dụng nữa. Nên là anh em nào đang chuẩn bị BBC thì lưu ngay video này nha.